Nếu được hỏi giữa một hòn đảo thiên đường với nước biển trong xanh, cá bơi đầy biển, dừa dai trĩu quả, cây trái quanh năm, người dân sẽ ăn gì mỗi ngày? Thì chúng ta sẽ nghĩ đến cá nướng, tôm hùm, cua biển hay các món hải sản tươi sống. Nhưng thực tế lại khiến không ít người bất ngờ. Ở rất nhiều quốc đảo giữa Thái Bình Dương, từ Samoa, Kiribati, Tonga, Nauru cho tới lãnh thổ Guam hay là Samoa thuộc Mỹ, một trong những món ăn phổ biến nhất lại không phải là cá, mà đó là thịt, mà quan trọng nó lại là thịt hộp. Thịt hộp, thịt bò muối, xúc xích đóng hộp, vân vân và vân vân có thể xuất hiện từ sáng, trưa cho đến tối. Ít ai biết rằng giữa vùng biển lớn nhất hành tinh, nơi sở hữu những ngư trường cá ngừ giàu có bậc nhất thế giới, người dân ở nhiều quốc đảo lại có niềm đam mê đặc biệt với thịt hộp. Ví dụ, tại Guam, lượng tiêu thụ thịt hộp thuộc hàng cao nhất thế giới, trung bình khoảng 16 hộp mỗi người mỗi năm. Ở Hawaii thì một năm người dân Hawaii tiêu thụ khoảng 7 triệu hộp thịt hộp. Còn tại Samoa, thịt bò hộp và các loại thịt hộp khác đã trở thành món ăn quen thuộc trong bữa cơm gia đình, tiệc cưới, sinh nhật và nhiều dịp lễ hội. Có những siêu thị trên đảo dành hẳn cả một kệ dài chỉ để bán đủ loại thịt hộp. Ở nhiều gia đình, trẻ con lớn lên cùng thịt hộp, người lớn mang thịt hộp đi dã ngoại, đám cưới phải có thịt hộp, sinh nhật phải có thịt hộp, thậm chí nhiều người còn xem thịt hộp là món ăn an toàn, thiếu nó thì cảm giác bữa cơm mất ngon. Tại sao lại như vậy? Điều này nghe thật vô lý phải không nào? Sống giữa đại dương lớn nhất hành tinh là Thái Bình Dương, nơi có nguồn cá phong phú bậc nhất thế giới. Vậy tại sao người dân ở nhiều quốc đảo lại mê một loại thực phẩm công nghiệp được sản xuất trong nhà máy cách họ hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn cây số? Liệu vì họ lười đánh cá, hay cá ở đó không ngon, hay đơn giản vì thịt hộp quá rẻ? Thực ra, chúng ta phải kết hợp tất cả những điều này. Đằng sau mỗi hộp thịt ấy là cả một câu chuyện kéo dài gần một thế kỷ, bắt đầu từ thời chiến tranh thế giới. Những đoàn tàu quân sự Mỹ, các căn cứ hải quân khổng lồ, sự thay đổi của nền kinh tế của các đảo quốc và cả những biến đổi trong thói quen ăn uống của hàng triệu con người. Có thể nói, thứ thay đổi khẩu vị của người dân Thái Bình Dương không phải là đầu bếp, mà nó là chiến tranh. Nhưng trước tiên hãy nói về điều kiện sống. Nhiều người vẫn nghĩ rằng sống trên đảo chỉ cần chèo thuyền vài phút là bắt được đầy cá. Trong mấy cái video sinh tồn họ toàn làm như thế. Điều đó chỉ đúng một phần. Thực tế cuộc sống trên các đảo nhỏ giữa Thái Bình Dương khó khăn hơn nhiều. Phần lớn các quốc đảo ở khu vực này có diện tích rất nhỏ, có đảo chỉ vài chục cây số vuông, thậm chí một số đảo san hô chỉ rộng vài cây số vuông mà thôi. Đất trồng thì ít, tầng đất thì mỏng, nhiều nơi chỉ là cát nên rất khó canh tác. Khí hậu nóng, độ mặn cao và nguồn nước ngọt hạn chế khiến việc chăn nuôi gia súc quy mô lớn gần như không khả thi. Vì vậy, thịt bò, thịt lợn hay thịt gà tươi là một mặt hàng rất đắt đỏ. Muốn có thịt, nhiều nơi phải nhập khẩu bằng tàu biển hoặc máy bay từ Úc, New Zealand hoặc xa hơn là Mỹ. Ngay cả cá không phải lúc nào cũng muốn là có. Biển Thái Bình Dương rất rộng nhưng nhiều đảo nhỏ không có đội tàu đánh bắt hiện đại. Khi thời tiết xấu, sóng lớn hoặc bão biển kéo dài, ngư dân không thể ra khơi nhiều ngày, thậm chí là nhiều tuần. Thêm vào đó, một phần đáng kể nguồn cá ngừ giá trị cao trong vùng đặc quyền kinh tế của các đảo lại được khai thác bởi tàu công nghiệp của nước ngoài theo các thỏa thuận cấp phép rồi xuất khẩu đi nơi khác, chứ không phải chính cái đảo quốc đó khai thác. Trong điều kiện đó, một hộp thịt có thể để được vài năm, không cần tủ lạnh trước khi mở, dễ vận chuyển bằng container và luôn sẵn sàng sử dụng, trở thành một giải pháp cực kỳ hấp dẫn. Ban đầu người dân xem thịt hộp chỉ là một thực phẩm dự phòng. Nhưng rồi một biến cố lịch sử đã khiến nó từ một món ăn tiện lợi trở thành một phần không thể thiếu trong văn hóa ẩm thực của cả khu vực. Biến cố ấy mang tên Thế chiến thứ hai. Đây chính là sự kiện làm thay đổi hoàn toàn bữa cơm của những người dân tại các đảo quốc giữa Thái Bình Dương. Vâng, đó chính là Thế chiến thứ hai. Từ năm 1941 đến năm 1945, Thái Bình Dương trở thành một trong những chiến trường ác liệt nhất hành tinh. Sau màn tấn công Trân Châu Cảng của Nhật Bản, quân đội Mỹ đã mở hàng loạt chiến dịch phản công nhằm giành lại các hòn đảo từ Nhật. Một số cái tên đã xuất hiện và đều trở thành những chiến trường khốc liệt giữa Thái Bình Dương. Nhưng mà đánh nhau trên đảo khác hẳn đánh nhau trên đất liền. Một sư đoàn Mỹ có thể lên đến từ 15.000 cho đến 20.000 người. Chỉ riêng cái nhu cầu ăn uống mỗi ngày đã lên đến hàng chục tấn lương thực. Không thể nào ngày nào cũng giết bò, mổ trâu, mổ lợn hay vận chuyển thịt tươi từ bên kia Thái Bình Dương sang. Điều đó quá tốn kém và gần như là bất khả thi. Vì thế quân đội Mỹ chọn một giải pháp cực kỳ đơn giản, đó là đồ hộp. Hàng triệu các món đồ hộp khác nhau, thịt bò hộp, xúc xích hộp, đậu hộp và đủ loại thực phẩm đóng hộp được chất đầy trên các tàu vận tải, rồi vượt hàng nghìn cây số giữa đại dương để tiếp tế cho binh lính. Chỉ riêng thịt hộp đã trở thành một phần quen thuộc trong khẩu phần quân đội Mỹ. Trong chiến tranh, nhà sản xuất đã cung cấp hàng triệu cái khẩu phần như vậy cho quân đội Mỹ và lực lượng đồng minh. Đi đến đâu, lính Mỹ cũng mang theo thịt hộp.
Người dân địa phương lần đầu tiên biết đến một loại đồ ăn không bao giờ hỏng. Chiến tranh rồi cũng kết thúc, nhưng những hộp thịt thì ở lại. Khi các căn cứ quân sự Mỹ được xây dựng trên nhiều hòn đảo, người dân địa phương bắt đầu làm việc cho quân đội Mỹ trong vai trò bốc xếp, xây dựng, nấu ăn hay vận chuyển. Họ được ăn cùng khẩu phần với lính Mỹ hoặc mua lại khẩu phần này dư thừa từ các căn cứ. Đó là lần đầu tiên nhiều người biết đến thịt hộp. Đối với họ, đây giống như là một phép màu. Một hộp thịt có thể để trên kệ nhiều tháng, thậm chí nhiều năm không bị hỏng. Không cần phải giết mổ gia súc, không cần phải ướp muối hay là phơi khô như trước. Chỉ cần dùng chiếc chìa khóa nhỏ hoặc dụng cụ bật nắp là có ngay một món ăn giàu năng lượng. Đối với cư dân trên các đảo nhỏ, điều này tiện lợi vô cùng. Những chuyến tàu tiếp tế cứ đều đặn cập bến. Thịt hộp bắt đầu xuất hiện đều trong các cửa hàng, rồi đi vào từng căn bếp của các đảo quốc Thái Bình Dương. Lúc đầu chỉ là những món ăn mới lạ, sau đó trở thành món ăn quen thuộc và cuối cùng lại trở thành một phần văn hóa. Những người lớn tuổi ở những nơi như là Samoa hay Guam sau này vẫn kể rằng thời thơ ấu được ăn thịt hộp của Mỹ giống như trẻ con ngày nay được ăn đồ ăn nhanh, vừa ngon vừa lạ, lại gắn với ký ức về thời kỳ kinh tế bắt đầu thay đổi. Chỉ trong vài thập niên, thứ từng là khẩu phần quân đội đã biến thành món ăn gia đình. Đó là điều mà có lẽ ngay cả những người tạo ra thịt hộp cũng không thể ngờ tới. Khi chiến tranh kết thúc, nhiều người cho rằng thịt hộp rồi sẽ biến mất khỏi các quần đảo tại Thái Bình Dương thôi, dù sao thì nó cũng chỉ là một phần của thời chiến. Nhưng thực tế lại diễn ra theo xu hướng hoàn toàn ngược lại. Càng về sau, người dân lại càng ăn nhiều hơn. Lý do là thịt hộp đáp ứng gần như mọi yêu cầu của cuộc sống trên đảo. Nó rẻ hơn thịt tươi, bảo quản dễ dàng, không cần tủ đông trước khi mở, vận chuyển thuận tiện và có thể mua ở bất kỳ cửa hàng tạp hóa nào. Chỉ cần mở nắp, cắt vài lát, áp chảo hoặc xào với hành là đã có một bữa ăn nhanh. Đối với nhiều gia đình có thu nhập không cao, một hộp thịt có thể ăn cùng cả nồi cơm hoặc một rổ khoai. Chỉ cần một hộp nhỏ cũng đủ làm món ăn mặn cho cả nhà. Dần dần, thịt hộp không còn là đồ thay thế nữa mà lại trở thành món ăn chính. Ở Samoa, nhiều gia đình dùng thịt bò hộp để nấu cùng hành tây và nước cốt dừa. Tại Tonga, thịt hộp thường được ăn với cơm hoặc là sắn. Ở Guam và Samoa thuộc Mỹ, thịt hộp có mặt từ bữa sáng với trứng rán đến bữa trưa trong bánh mì và bữa tối ăn cùng cơm. Có những gia đình luôn dự trữ vài chục hộp thịt trong bếp như một phần thiết yếu của cuộc sống. Khi có bão, tàu tiếp tế bị chậm hoặc siêu thị hết hàng, những hộp thịt ấy lại giúp cho cả nhà yên tâm. Thế là nó đã hình thành một thói quen. Và gần đây một yếu tố nữa cũng thúc đẩy người ta tiêu thụ thịt hộp, đó là nhịp sống hiện đại. Trước đây nhiều gia đình có thói quen đánh cá, trồng khoai môn, hái hoa quả và nấu ăn hàng giờ. Nhưng giờ khi đô thị diễn ra, nhiều người làm việc trong văn phòng, dịch vụ hoặc du lịch, họ cần những bữa ăn nhanh và thịt hộp đã đáp ứng đúng những yêu cầu này. Thế là nghịch lý xuất hiện. Giữa đại dương mênh mông, nơi nổi tiếng với nguồn cá dồi dào, thì một trong những thứ được tiêu thụ nhiều nhất lại là những hộp thịt được sản xuất cách đó hàng nghìn cây số. Đó là minh chứng rõ ràng cho thấy địa lý không phải lúc nào cũng quyết định con người ăn gì. Lịch sử, chiến tranh, thương mại và kinh tế đôi khi mới là những thứ làm thay đổi cả văn hóa ẩm thực của những vùng đất. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ, xin được nói lời chào, tạm biệt.